Cách để đăng bài tự động 100% từ một link driver này lên các đa nền tảng như là Facebook, Instagram, Threads, TikTok và YouTube và X mọi người nhé. Thì đây là một workflow mình sẽ test thử cho anh em xem luôn. Đây anh em nhé, thì nó đã xong này và nó sẽ trả cho mọi người là đây là các đường link là Facebook này, Instagram này, Threads này, YouTube này và một kênh là link đường của kênh TikTok. Ở đây mình chưa đăng X nhé mọi người nhé, tại vì X mọi người muốn đăng ký muốn đăng bài tự động ấy, mọi người phải subscribe và đâu đó tốn khoảng tầm là 5 đô thì mới đăng được bài nhé. Thì ở đây mình chưa đăng ký nên mình không đăng ký ở trên X luôn. Thì đây chính là một cái bài Threads này đã đăng xong này. Đây là bài link YouTube đã đăng này. Đây là Instagram đã đăng này, đăng video mọi nhé. Và link Facebook sẽ tự động comment luôn. Đấy, và kênh TikTok cũng Mình đăng vừa luôn tạo mọi người nhé. xong một con bot. Thì đây chính là một cái workflow mà tự động đăng bài và hôm nay mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em ở cái video này nhé. Thì để làm được cái workflow này anh em truy cập giúp mình trang là revitapi.com này, chọn về AI Automation giúp mình với nhá. Ở đây mình đang có là các AI model thì mọi người thể tham khảo trong đây. Chọn đăng ký đăng nhập như bình thường giúp mình. Đấy, anh em đăng ký vào trong n8n.revit.api rồi ấy thì anh em mở cái ứng dụng Instant của anh em ra. Đấy, ở đây nhá, mọi người có thể chưa có tài khoản N8N, anh em có thể tự tạo một Instant bằng chính mail của anh em, bằng chính cái sub domain của anh em luôn và không phải tự setup qua N8N nữa luôn mọi người nhé. Mọi thứ hoàn toàn tự động. Quay trở lại đối với workflow thì mọi người ấn vào tạo workflow giúp mình, import cái workflow mà mình gửi cho anh em ấy. Đây mình đang là đăng bài 6 nền tảng đây đúng không? Thì mọi người import cái file này vào. Sau đấy này, ở đây chính là cái phần mà lấy asset token. Mọi người ấn vào trong đây, mọi người ấn vào phần get open ending này. Thì đây chính là cái file mà mọi người có sẵn đúng không? Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái bản sao. Đấy, mình sẽ đặt tên của mọi người, ví dụ như là đăng bài all-in-one. Đấy, đăng bài all-in-one mọi người tạo một bản sao nhé. Tạo bản sao xong về chính mail mọi người, mời mọi người anh em đăng ký kết nối Google Sheet, xem lại ở video YouTube ở kênh là Revit API giúp mình với nhá. Mọi người vào YouTube mọi người search là Revit API. Sau đấy mọi người xem lại video series N8N thực chiến phần 2 là lấy về đăng ký này, Google Sheet này, Gmail này, Driver này với N8N thì mọi người xem lại video đấy nhá. Ở đây mình sẽ không hướng dẫn lại. Mọi người chọn lại đúng cái phần đăng bài 6 nền tảng của anh em. Nhớ nhá, chọn đúng page này, content này, trạng thái này. Trạng thái này, mọi người xem ở đây nó là trạng thái là chờ đăng. Đấy, khi tất cả những dòng nào ở trạng thái chờ đăng thì là Google Sheet nó phải quét qua. Tiếp tục đối với những cái bài khác mọi người cũng tương tự nhá. Đây, mọi người cũng cứ thêm vào cái phần này, đăng bài 6 nền tảng này. Chọn đăng bài 6 nền tảng này. Tiếp tục là mọi người sử dụng model OpenAI cho AI Agent nhá. Ở đây mình đang sử dụng OpenAI. Anh em có thể sử dụng là OpenWriter hoặc là Gemini hay là Grok hay Claude, đây rất là nhiều thứ và mọi người thử nhá. Đây là phần này đã xong. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách để lấy asset token thay vào trong đây. Mọi người xem lại phần cái Google Sheet mọi người đã clone ra nhé. Thì ở đây mình có, mọi người đang để ý nhá, ở đây mình có này page Facebook này, đây chính là asset token của page Facebook, page Threads, page Instagram. Đây mọi thứ mọi người phải lấy asset token của tất cả các kênh này nhé. Mọi người có thể quản lý ở tầm 5, 10 hoặc là rất là hàng trăm page Facebook, Instagram, Threads cũng được nhé. Và khi đăng bài mọi người chỉ việc một cái giúp mình là mọi người anh em chọn giúp mình là muốn đăng lên page nào. Page Facebook thì muốn đăng lên page Gmail, Instagram mình đăng lên Gmail official, Threads mình cũng đăng lên Gmail official, thế là xong. Và đăng là các kênh YouTube mọi người tích vào đây, muốn đăng hình ảnh thì không đăng được YouTube thì mọi người bỏ tích đi. Đấy, hoặc là TikTok cũng thế. Đấy, mọi người đây là mình đã đăng nhé. Mình đang tích ở đây nhá. Giới thiệu sơ qua nữa, đây là mọi người có cho AI agent viết bài không, nếu có thì mọi người chọn, mà nếu không thì mọi người không chọn. Nội dung là nội dung này muốn đăng, và link driver chính là cái link hình ảnh hoặc là link ảnh mà link video hoặc là link ảnh mọi người muốn đăng, một hình ảnh, nhiều hình ảnh hoặc là như thế nào đấy, có rất là nhiều cách mọi người đăng bài. Đăng bài Facebook, Instagram thì có những cái trạng thái như là đăng bài image, text, reel, video, story video là ở trên Facebook và text cũng background ở trên Facebook luôn. Đấy thì đây là những cái trạng thái mà Facebook đã cho rồi mọi người nhé. Và đăng xong nó sẽ trả cho mọi người trạng thái là thành công. Đấy, và nó sẽ trả cho mọi người là tất cả cái này, các đường link mà nó đã đăng bài, giống như lúc đầu mình đã hướng dẫn đấy. Thì bây giờ quay trở lại workflow này, ở cái phần và mọi người ấy đăng ký đăng nhập xong, mọi người chỉ việc thay cái phần asset token này vào thôi nhá, và không phải làm thêm, không phải setup thêm bất cứ một cái gì nữa. Ở đây hoàn toàn cái workflow này mình đã setup rồi. Ví dụ đăng bài Facebook thì ở đây đăng bài Facebook có là đăng image, đăng khung ảnh, đăng video, đăng reel, đăng text cộng background và đăng store video. Ở đây mình đã setup rồi và anh em chỉ việc thay asset token vào thôi, được chưa? Để lấy được asset token của Facebook mình sẽ đi từng phần một cho anh em luôn.
lấy asset token Facebook, mọi người quay trở lại trên kênh YouTube, mọi người tìm đến series N8N thực chiến phần 3. Ở video này mình đã hướng dẫn cho anh em sử dụng và lấy asset token Facebook dài hạn 2 tháng rồi nhá mọi người nhá. Anh em xem lại video series N8N thực chiến phần 3 cho mình với nhau. Tiếp tục bây giờ video này nhé mọi người nhá, mọi người xem lại video này. Mình sẽ không hướng dẫn lại ở video này nữa. Tiếp tục và anh em đăng bài xong anh em sẽ tự động comment luôn. Tiếp tục đến đăng bài Instagram. Đấy, đăng bài Instagram thì việc của anh em ấy, lúc đầu anh em import vào ấy, N8N ấy thì cái nốt này, cái nốt Cloudy này, anh em chưa nó sẽ hiện là lỗi nhá. Thì anh em phải tạo cho mình, anh em phải ấn vào trong đây. Một là nó sẽ hiện ở đây và anh em ấn install luôn ở đây. Hai là anh em có thể là click vào đây và tìm là Cloud. Cloudinary đây. Đấy và anh em install cái này vào nhá. Thì anh em install rồi. Đấy thì anh em lại thoát ra và import lại cái workflow này cho mình nhá. Tại vì nhiều khi nó sẽ rất là lỗi và tùy từng phiên bản N8N của anh em. Như của mình là nó sẽ tự động nó update luôn, còn nhiều phiên bản dưới 2 chấm ấy là mọi người phải thoát ra và mọi người phải import lại workflow nhé. Khi mọi người vào cài cái Cloudinary này. Đấy. Để kết nối với Cloudinary này ấy, thì anh em vào giúp mình cái trang là đây, anh em vào giúp mình cái trang là Cloudinary ở trên đây nhá, xong anh em đăng ký đăng nhập giống như bình thường. Cái này bình thường là anh em phải đăng ký đối với S3, nhưng cái này thì là nó là free, S3 thì là trả phí và anh em sử dụng cái này free nhé, tại vì dùng rất được nhiều lần luôn. Đăng ký đăng nhập giống như bình thường, anh em ấn vào phần cài đặt này, anh em ấn vào phần cài đặt nhá, ấn vào phần API key ở đây nhá, anh em thấy này cloud name đây nhá, cloud mọi người ấn này vào quay trở lại N8N nhá, anh em ấn này create new creditor này, cloud name đây chính là cloud name này, API key và đây là API key này, mọi người copy này paste vào đây, cloud name anh em cũng paste vào giúp mình. Cái này là free mọi người nhá, và API secret mọi người ấn mở cái này ra thì nó sẽ gửi vào mọi người một cái mail và nhập cái code này vào và nó sẽ là mình sẽ lấy được cái API key. Anh em paste cái API key của anh em vào trong đây. Đấy và xong nhá, mọi người lưu lại là xong. Ở đây mình đã kết nối rồi, mình sẽ không kết nối lại. Đấy là mọi người kết nối với cái Cloudinary này mọi người nhá. Tiếp tục là bây giờ mọi người phải lấy được cái phần asset token của Instagram thì anh em quay trở lại cái trang là develop Facebook giúp mình. Nó giống y hệt như mọi người đang lấy asset token của Facebook nhá. Mình sẽ hướng dẫn anh em chi tiết luôn. Mọi người quay trở lại ứng dụng của tôi này. Đấy, ở video trước mình có hướng dẫn rồi, anh em sử dụng lại cái Revit API N8N này nhá. Ở video trước mình có anh em hướng dẫn anh em tạo ứng dụng N8N đấy. Tạo ứng dụng rồi á. Thì đối với những anh em mới ở đây nó sẽ hiển thị ra là Instagram ở đây thì mình đã cài đặt ở đây rồi. Bây giờ mình sẽ ấn là cài đặt này. Anh em ấn vào thiết lập thôi, cũng giống như cái này. Lấy Facebook lấy asset token của Facebook thì của Threads thì cực kỳ là dễ, ở Instagram cực kỳ là dễ. Anh em click vào đầu đây giúp mình với nhá, ấn vào thêm tài khoản này, ở đây mình đã có kết nối rồi, bây giờ mình sẽ xóa đi. Anh em thêm tài khoản giúp mình này, tiếp tục đăng ký đăng nhập cái Gmail cái tên đăng nhập của mọi người vào nhá, đăng nhập này cho phép. Đấy, nó đã ra được một cái trạng thái này rồi. Đấy, anh em ấn vào phần tạo mã giúp mình với nhá, lại đăng nhập lại giúp mình. Cái một là mọi người có thể là đăng nhập bằng số điện thoại, hai là mọi người đăng nhập bằng tên người dùng nhá, mình đang đăng nhập bằng tên người dùng. Đấy, anh em lại cho phép lại giúp mình. Thì đây nó sẽ hiện ra cho mọi người, đây là cái asset token nhá. Ấn vào tôi hiểu này, sao chép asset token này đã xong. Quay trở lại mọi người nhớ lại cái phần lấy asset token của Facebook nhá, mọi người ấn vào phần công cụ trình gỡ lỗi mã truy cập. Anh em paste cái này vào này, cái mọi người vừa copy paste vào trong đây, gỡ lỗi. Đấy, mọi người thấy không? Thì thời hạn của nó bây giờ sẽ là 2 tháng. Quay trở lại này, mình sẽ paste cái phần này, paste cái asset token của mình vào, paste vào trong đây. Đấy. Tiếp tục mọi người lấy phần, bây giờ mọi người cần một cái ID trang. Đấy, ấn vào phần này. Thì đây mọi người thấy không? Cái phần kênh này, kênh Gmail Official đây, thì đây chính là cái ID tài khoản của mọi người nhé. Mọi người copy cái này, quay trở lại đối với phần là Google Sheet và mọi anh em paste cái phần này vào. Thì đây là một cách mà mọi người đã lấy được asset token của cái này rồi nhá. Lấy cực kỳ là đơn giản đối với Instagram. Bây giờ tiếp tục đối với Threads. Tiếp tục đối với Threads nhá, thì mọi người lại quay trở lại đối với mình đã hướng dẫn rồi đúng không? Mình đã lấy hoàn toàn xong. Đây là hoàn toàn xong cho cái phần là đăng bài lên Instagram. Mình đã setup sẵn rồi và anh em không phải setup lại lần nữa nhé. Có thể là đăng ảnh này, đăng video này và đăng reel ở trên Instagram luôn. Tiếp tục bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em lấy asset token của đăng bài Threads. Thì mọi người quay trở lại YouTube phần này giúp mình. Anh em tạo giúp mình một ứng dụng mới. Mình sẽ đặt tên là Threads đi. Đây, anh em ấn vào truy cập vào API Threads. Ở đây mọi người phải kết nối với một doanh nghiệp nhé. Đấy, sau khi anh em kết nối với doanh nghiệp xong rồi nhá, thì anh em ấn vào phần là trường hợp sử dụng này. Anh em tích tất cả các trường hợp này giúp mình với nhá, cứ tích hết. Hoặc là anh em có thể xem lại cái phần video này. Anh em lên YouTube giúp mình, chọn giúp mình cái trang là MiDoAI nhá. Đây, anh em quay trở lại là MiDoAI này, ấn vào phần video, chọn giúp mình là hướng dẫn lấy asset token của Facebook, Instagram, Threads. Ở đây mình đã hướng dẫn rồi. Đấy. Và sau đấy anh em bật, hoặc là bây giờ mình sẽ hướng dẫn lại là anh em bật hết toàn bộ cái này, chọn trạng thái là hành động. Đấy.
cài đặt hết lại giúp mình. Quay trở lại tiếp tục nhá, mọi người lại lấy lại phần trình khám phá đồ thị API này. Mọi người chọn ở đây giúp mình là thread nhá. Đấy, cái phần video lấy asset token ở đây nhá. Đấy, nó chi tiết hơn. Ở video này có hạn thì mình sẽ không hướng dẫn lại. Đấy, mọi người tiếp tục này. Mình đến với cái kênh này luôn. Mọi người lấy được asset token này rồi. Nhưng mà trình gỡ lỗi mã truy cập ở đây nó lại không có, đối với thread nó lại không có nhá mọi người nhá. Nên đợi sau này Facebook nó sẽ update sau. Mọi người gỡ lỗi này. Mọi người thể thấy nhá. Nó sẽ không, nó thời hạn nó chỉ có là 1 giờ và nó sẽ không có cái phần này. Nó sẽ không có cái phần là gỡ lỗi mã truy cập ở đây giống như Facebook. Thì anh em phải quay trở lại đối với N8N giúp mình. Đấy, thì cái phần trên đây là cái phần mình hướng dẫn riêng cho anh em setup lấy thread dài hạn ở đây nhé. Paste cái phần asset token mà anh em vừa mới lấy về ấy vào trong thread. Đây, mình sẽ paste vào trong đây. ID thì mọi người cũng lấy như thế luôn như vậy nhá. Đấy, sau đấy này, quay trở lại đối với N8N workflow này. Anh em không hiểu phần đầu anh em có thể xem lại video ở trên kênh Mido AI mình đã hướng dẫn rồi nhá. Tại vì đây là mình đã lấy rồi. Đấy, và nên đang lỗi này. Mọi người xem cái phần này không hiểu ấy, anh em quay trở lại cái phần là nhớ là lấy xem ở cái kênh là Mido AI nhá. Ở video đấy mình sẽ hướng dẫn chi tiết hơn cho anh em rồi. Video này có hạn mình sẽ không hướng dẫn lại đâu. Tiếp tục mọi người lấy đăng ký đối với cái kênh YouTube. YouTube thì đăng ký giống y hệt giống như là Google Mail. Nếu mọi người nhớ bật API link và public app nhé. Thì ở video series N8N thực chiến phần 2 ấy mình cũng có hướng dẫn rồi. Đấy, và hướng dẫn cực kỳ chi tiết cho anh em cách kết nối đối với YouTube. Mình sẽ không hướng dẫn lại video này nữa. Quay trở lại đối với phần TikTok thì anh em import cái workflow vào ấy thì mọi người phải cài giúp mình một cái nốt là nốt TikTok mọi người nhé. Đây, anh em có thể, đây là nốt của bên bot Việt Nam thì anh em có thể tham khảo cái nốt này. Tại vì TikTok không cho phép chính thống thì đây là bên bot nó đã tạo ra cho anh em một cái nốt TikTok này và anh em download. Khi anh em import vào anh em ấn install đây là tự động nó sẽ là cài đồ luôn cái nốt này cho mọi người luôn nhé. Đấy, sau đấy mọi người ấn vào phần này giúp mình, ấn using CIL, mọi người thêm cái này vào Chrome nhé, mình đã thêm rồi này. Quay trở lại này mọi người vào trong trang TikTok của anh em. Đấy, bây giờ upload up một video mẫu trước nhá mọi người, up lấy một video trước. Đấy, up xong anh em có thể là ngâm nick đâu đó khoảng tầm 1-2 ngày ở trên đây. Đấy, hoặc để cho nó nhận cái IP mới ấy, ở trên trình duyệt mới ấy, anh em có thể ngâm ở trên đây trước nhá. Sau đấy anh em 1-2 ngày sau anh em ấn vào phần cái Chrome mà mọi người vừa cài cái CIL web capture đấy. Đấy, mọi người copy toàn bộ cái phần này giúp mình với nhá. Nên nhớ này, cookie để lớn hơn 11 thì tỷ lệ đăng nhập nó sẽ tốt hơn nhá. Mọi người copy toàn bộ cái phần này giúp mình. Ấn vào phần quay trở lại N8N mọi người ấn vào phần create new creator. Paste vào phần này. Server, thế là xong mọi người nhá. Thì ai mà có IP ấy, thì anh em thêm cái phần IP này vào đây giúp mình với nhá. Mỗi nick một IP cũng được. Đấy. Thì đây là mình đã hướng dẫn xong là anh em cách kết nối này. Facebook xem lại series N8N thực chiến phần 3. Thread mình vừa hướng dẫn. Thread và với Instagram mình vừa hướng dẫn nha. Hoặc là mọi người xem lại cái kênh là đây Mido AI. Ở video đấy có thời gian mình sẽ hướng dẫn kỹ anh em hơn. Đây, mọi người xem lại video này giúp mình. Đấy nhá, thì anh em có thể tham khảo lại cái video ở trên kênh hướng dẫn lấy asset token Facebook, Instagram, Thread đối với N8N ở trên Mido AI nhé. Thì quay trở lại đối với workflow này thì tiếp tục mình sẽ hướng dẫn anh em lấy asset token của Twitter mọi người nhé. Thì đối với Twitter ấy thì anh em có một tài khoản X rồi, anh em truy cập giúp mình trang là developx.vn. Anh em truy cập vào cái trang là X Developer Platform nhé. Đấy, sau đấy anh em có tài khoản rồi, anh em đăng ký đăng nhập ở trên tài khoản của mọi người. Ở đây thì mọi người phải trả phí đối với nếu mà đăng nền tảng X nhá. Cái này mới cập nhật, năm ngoái hình như là free, năm nay thì phải trả phí rồi. Đấy thì mọi người thấy này, trong đây là 5 đô. Để lấy được asset token đấy thì mọi người ấn vào phần là app này, mọi người ấn vào phần app nhé. Ở đây mình có tạo một app mới ở đây, hoặc là mọi người sử dụng lại cái app mình có tạo một app mới rồi đấy. Mọi người ấn này, ở đây nhá. Khi mọi người chưa kết nối thì ở đây nó có cái là setup thì mọi người setup ở trong đây, click vào đây, chọn giúp mình là read write director message. Đấy, chọn cái thứ ba nhá. Chọn là web app này. Cái asset token cái và URL đây thì mọi người quay trở lại đối với N8N nhá. Quay trở lại đối với N8N này, mọi người ấn giúp mình vào trong đây, ấn vào ấn X này. Tạo new creator, mọi người copy cái này. Đấy. Sau vào đây mọi người add này. Add another, add này vào thì mọi người copy mọi người paste hai cái giúp mình nhá. Một là một. Đấy. AU1 và AU2. Mọi người tạo ra hai cái này giúp mình với nhá. AU1 và AU2 thế thôi. Không cần hiểu nó là cái gì đâu, tại vì là khi mà để kết nối với asset token ở trên AU2 ấy, thì là nó là 2. Còn khi mà create với X ở bên phần khác thì nó sẽ là 1 nhé. Lát nữa mình sẽ chỉ luôn.
Đấy, 12. Còn cái này thì mọi người có một là mọi người nhập cái URL, mọi người cái đường link web nào cũng được nhá. Mọi người mình đang để là web minduai.edu.vn, mọi người xây lại. Đây, xoay lại. Đấy, ấn vào phần app này, mọi người sẽ thấy nhá, client ID chính là cái này, mọi người copy cái này. Đấy. Create new này. Client ID này, client secret. Client secret thì mọi người ấn generate. Đấy, generate này, mọi người yes. Đấy, copy cái này. Paste vào trong đây. Sau đấy nhá, lưu lại. Rồi ấn connect my account. Nó giống như phần là đăng nhập y hệt giống như phần Google mọi người nhé. Thì nó sẽ tự động nó cho cái app này đăng nhập vào. Mọi người có thể là nâng cấp cái tài khoản X của anh em lên. Đấy. Vậy là nó hiện như thế này là anh em đã kết nối thành công. Thành công. Tiếp tục ở phần này, phần HTTP. Phần HTTP này thì anh em chọn giúp mình cũng chọn giúp mình này. Ở phần Authent ấy. Chọn như này. Đấy. Chọn là X AU 2 đây. Tìm X giúp mình nhé. X đâu rồi? Đây, XAU2 này. Đấy, sau bản này mọi người cũng tạo giúp mình một cái new creditor mới. Đây. Hoặc là XAU thì mọi người chọn nhé. XAU này, chọn này. New creditor này thì ở đây nó lại là cái AU1 mà khi nãy mọi người vừa sửa đấy, AU1 và AU2 đấy, ok chưa? Thì bây giờ mọi người chỉ cần là cái consumer key này và consumer secret. Đấy. Close cái này đi. Đây, chính là cái consumer key đây. Mọi người generate này. Copy này. Đấy. Rồi cái này là key secret, mọi người cũng copy, paste vào trong đây. Connect. Và nó cũng cho mọi người một cái trang truy cập. Đấy, như thế này đã là mọi người đã kết nối thành công rồi nhá. Thì như thế này là chưa đăng bài được luôn đâu. Anh em mà muốn đăng bài ấy, thì anh em phải trả phí nhé. Mọi người ấn vào phần build link đây. Thì anh em nào mà muốn có nhu cầu đăng X ấy, thì mọi người phải ép thẻ vào và mọi người mua credit thì mới được đăng nhé. Ở trên X nó không giống như các nền tảng khác. Đây. Tiếp sau rồi anh em, đây là mình hoàn toàn bộ những cái workflow này. Đấy, mình đã hướng dẫn anh em cách kết nối từng nền tảng rồi, đúng không? Thì tại sao nhiều anh em lại hỏi là tại sao lại làm với driver mà không phải là tự tạo video rồi đăng bài luôn? Thì ở đây mình sẽ giải thích cho anh em nhé. Ở đây hoàn toàn 100% ở đây là tự động. Và hoàn toàn ở đây là 100% là miễn phí. Bình thường anh em mà muốn đăng bài lên các nền tảng ấy, anh em phải sử dụng qua một API bên thứ ba. Ví dụ như là Blatato hoặc là Upload hoặc là Potit, đúng không? Có rất là nhiều nền tảng đấy. Thì ở đây mình đang hướng dẫn 100% và đúng chính sách của các nền tảng luôn. Mọi người lấy đúng chính sách của họ, Asset Token của họ cho phép đăng bài luôn mọi người nhé, chỉ trừ TikTok thôi. Đúng, chỉ trừ TikTok thôi, còn lại là 100% là tự động và 100% là chính sách của họ cho như thế nào thì mình lấy Asset Token và mình đăng bài luôn. Đấy, thì mọi người có thể áp dụng một trong những cách là ví dụ nhé, mọi người quay trở lại cái trang là revitapi.com giúp mình. Đấy, ở đây mình có các model ví dụ như là AI Dropping. Mọi người có thể tự tạo một content ở trong đây. Mọi người tạo một video này miễn phí. Cái này nhé, hoàn toàn tự động nhưng mà chi phí rất là thấp. Thì mọi người có thể sử dụng cái này. Tạo video dịch vào lồng tiếng, tạo content video dịch vào lồng tiếng, sau đấy anh em up lên driver và mọi người quay trở lại phần sheet và mọi người đăng bài lên tự động lên các nền tảng. Mọi người làm như thế khoảng tầm là mọi người chỉ dành thời gian cho một ngày, tạo ra 30 video và có hàng ngày mọi người cứ đăng bài tự động như này thôi là rất là hợp lý luôn mọi nhá. Chi phí hầu như bằng không mọi nhá. Mình chỉ mất chi phí là API này thôi. Ok chưa? Mình không phải mua qua các nền tảng như Blatato, hình như đâu đó khoảng tầm là 29 đô một tháng nữa cơ. Đấy, thì đây là một trong những cách mà anh em đăng bài tự động nhá. Thì mọi người mà thấy cái workflow này hữu ích thì anh em cứ comment hoặc là inbox cho mình nhé. Xin chào anh em nhé.